May the sound of this bell penetrate deep into the cosmos. Even in the darkest spots, living beings are able to hear it clearly, so that all suffering in them cease, understanding come to their heart, and they transcend the path of sorrow and death. Ba nghiệp lặng than tình gửi lòng theo tiếng chuông, cơm lộ một giọt rưới lên xuân về trên khắp mọi miền núi sông. Tiếng chuông huyền diệu đưa về nhất tâm. Trong cái chương trình cũ thì mình thấy có năm thứ nhất có kinh, có luật, có luận, có sự và có thực tập. Nhưng mà thầy đề nghị là nên để cái mục thực tập lên trước rồi mới đến kinh, luật, luận và sự. Tại vì những kinh, những luật và những luận và những sự đó nó có mục đích yểm trợ cho sự thực tập. Thì khi mà đi vào chương trình đó là phải học ngồi liền lập tức, ngồi và thiền ngồi. Ngay cái giờ phút đi vào chương trình đó là phải học ngồi cho thẳng, ngồi cho yên. Và đây là một cái quá trình thực tập lâu ngày. Thứ nhất học ngồi, nhưng mà kỳ thực là năm thứ hai cũng phải học ngồi, năm thứ ba cũng phải học ngồi. Tại vì ngồi sao cho nó vững, ngồi sao cho nó yên, gọi là an toàn. Mà phải học ngay từ đầu và phải liên tục học trong những nhiều năm liên tiếp. Đi thiền đi thế nào mà có thảnh thơi vững chãi, đi tịnh độ, đi trong tịnh độ. Thế làm sao mà học một năm mà đi trong tịnh độ được? Mình phải học tới năm thứ hai, tới năm thứ ba. Nhưng mà bắt đầu đi vô chùa là phải học cái đó liền lập tức. Mình đưa cái phần thực tập lên trước và nhấn mạnh để cho thấy rõ rằng đây là một chương trình huấn luyện, training về sự sống, trong hẳn là một chương trình học hỏi về kiến thức. Nằm, thiền nằm, buông thư, nhận diện cơ thể, các phần của cơ thể. Thì khi mà mình thấy cái thực tập rồi, mình mới biết là cái kinh nào, cái luật nào nó là những cái tư liệu cần có để soi sáng cho mình trong sự thực tập đó. Vậy cho nên để cái phần thực tập lên trước là hay. Năm đầu vô là phải học mấy cái này. Nó không có nghĩa là năm thứ hai mình không có tiếp tục học, năm thứ hai mình tiếp tục học, nhưng mà năm đầu vô là phải cho học những cái đó liền lập tức. Khi mà mình làm chương trình cho Viện Phật học á, Buddhist Institute, là phải đưa những cái này vào hết. Nó không phải là giống như là một cái trường ngoài đời, một cái viện ngoài đời, nó rất là khác. Đây là một cái viện thực tập đào tạo con người. Trong giáo trình thầy trao truyền lại cho học trò của mình để có 4 năm cao đẳng Phật học, thầy dành 1 năm đầu tiên là để thực tập thiền chánh niệm, thiền ăn, thiền hành, thiền tọa, thiền chấp tác. Rất tiếc, chúng tôi không có hình ảnh của bài pháp thoại thầy Nhất Hạnh giảng những bài học lý luận Phật giáo, khóa Pháp tướng Duy học tại trường Đại học Vạn Hạnh mới được thành lập trong những năm 1964 đến mùa xuân năm 1966. Nhưng chúng tôi đã tham khảo nhiều tài liệu và nghe những bài giảng của thầy Nhất Hạnh về Phật Pháp căn bản từ năm 1993 cho đến nay, thì một tinh thần rõ ràng
và nhất quán của thầy luôn là làm mới, hiện đại hóa đạo Phật. Bài giảng đầu tiên của thầy về Phật Pháp căn bản với tựa đề Học kinh điển phải khôn ngoan. Chúng ta thấy cái bài này như là một bài kể được nói trước khi một người kia. Chư hạnh vô thường là tất cả mọi cái lực lượng mà chúng ta thấy, chúng ta tiếp nhận đều là vô thường cả. Ví dụ như là cái bình trà này là một cái hành. Tại vì cái bình trà này nó do đất, nước, lửa, gió, công, người, thời gian, không gian cấu hợp lại mà thành, cho nên nó là một cái hành, một cái formation. Cái bông kia cũng là một cái hành, tại vì nó có đám mây, nó có mặt trời, nó có đất, nó có nước, những cái điều kiện nó phối hợp lại, nó làm ra thì là hành, chư hành vô thường. Nhưng mà cái giận của mình, cái buồn của mình cũng là một hành, và nó cũng vô thường. Cái đó gọi là tâm hành, chitta samskara, tâm hành. Còn cái này là sắc hành, có tâm và có sắc. Thì chư hành vô thường thì sinh diệt pháp, đó là những cái vật nó có sanh và nó có diệt. Và đến hai câu sau là sinh diệt diệt. Khi mà cái sinh và cái diệt đều diệt rồi thì cái sự tịch diệt đó, cái sự yên lặng đó, nó là niềm vui chân thật. Nó là niềm vui chân thật. Hai câu đầu là nói về thế giới hiện tượng, là nói về cái tục đế, cái chân lý tương đối. Cái thế giới trong đó có sanh và có diệt. Nhưng mà hai câu sau này là đi qua cái bình diện của chân đế, tức là cái thực tại nó vượt thoát cái sanh và nó có diệt. Nó vượt thoát cái sanh và cái diệt, tức là nó không còn sanh diệt nữa. Thì cái sự vắng lặng đó nó là cái niềm vui chân thật. Chúng ta nghĩ rằng hai cái lời tuyên bố này nó trái chống nhau thì nó không có đúng. Cái thế giới của hai câu đầu là thế giới hiện tượng, còn hai câu sau là thế giới bản thể, thế giới của bản môn, thế giới của tự tánh. Và đứng về phương diện tướng ta thấy có sinh có diệt, đứng về phương diện tánh ta thấy không có sinh và không có diệt. Ví dụ như là một đợt sóng, thì khi mà chúng ta quan sát những cái đợt sóng thì chúng ta thấy sóng nó có những cái tướng. Ví dụ như là cao này, thấp này, bắt đầu này, chấm dứt này, đẹp này, xấu này. Nó có những cái tướng như vậy, tướng có, tướng không. Trước khi nó bắt đầu thì hình như là nó không có, và khi nó bắt đầu rồi thì hình như là nó có, và khi nó chấm dứt rồi thì hình như là nó là không có. Cho nên nó có những cái tướng như vậy, tướng có, tướng không, tướng cao, tướng thấp, tướng đẹp, tướng xấu. Thì nó là những cái tướng thuộc về thế giới của hiện tượng. Nhưng mà có một thế giới khác, nó nằm ngay ở trong cái thế giới hiện tượng đó, nhưng mà nó không có bị những cái tướng nó ràng buộc. Cái thế giới đó gọi là cái thế giới của pháp tánh. Mà ở đây mình có thể ví dụ với nước, những cái tướng kia, những cái danh từ, những cái khái niệm kia mà mình dùng để mà mô tả cái sóng đó, không có thể đem mà mô tả cái nước này. Đứng về phương diện nước đó, thì ta không thể nói là nước này nó đẹp hay là nó xấu, nước này nó cao hay là thấp, nước này nó có hay nó không. Và cái thế giới thứ hai là thế giới của tánh, nó không phải tách rời ra cái thế giới của tướng mà có, nó đồng thời là thế giới của tướng. Nhưng mà đứng về phương diện đó thì không có đẹp, có xấu, không có thấp, không có cao. Cho đến bài pháp thoại của thầy năm 2013, tức sau gần 50 năm, bài giảng của thầy cho các học trò của mình trở lại duy thức biểu, tức
pháp tướng duy thức học, thầy lại tiếp tục giảng nghĩa về chủ thể nhận thức và đối tượng nhận thức để nói về sinh diệt, tục đế và chân đế một cách đơn giản, dễ hiểu, đầy thi vị. Quách Thoại thì chết năm 28, 29 tuổi vậy đó. Và khi anh ta chết ở trong nhà thương bệnh viện Bình Dân, và khi người ta lục những cái tài liệu còn lại của anh á, thì họ khám phá ra được nhiều bài thơ mà chưa xuất bản. Ở trong đó có một bài tên là Hoa Thực Dược. Thực dược tức là Dahlia đó. Thì khi mà thầy đọc bài đó thì rất là giật mình. Tại bài đó nó có khí vị của một vị thiền sư. Cái bài đó nó như thế này này: đứng yên ngoài hàng dầu, em mỉm nụ nhiệm màu, lặng nhìn em kinh ngạc, vừa thoáng nghe em hát lời ca em thiên tâm. Và đây là thái độ cung kính của tác giả. Nghe tiếng hát của bông hoa thì có một cái niềm kính ngưỡng nó trào dâng, bắt cho thi sĩ phải sụp lại và cúi đầu trước bông hoa. Tại lời thơ này thì là nó ngắn nhưng nó có khí vị của thiền, của tự giác. Bài này làm vào khoảng năm 1949-50 vậy đó. Năm 1960, hình như 64 thì thầy làm bài Trường Ca Avrin. Trường Ca Avrin là một cái bài khá dài. Thì tự nhiên cái bông hoa đó nó xuất hiện trong cái bài thơ của thầy. Cái bông hoa của Quách Thoại nó xuất hiện trong bài thơ của thầy. Nó chứng tỏ rằng cái bông hoa ngày xưa của Quách Thoại nó tái hiện trong bài thơ đó. Bông hoa bé nhỏ rừng cây, một phần của hiện hữu vô thủy vô chung. Vô thủy tức là no beginning, vô chung là no ending. Em không phải tạo sinh mà chỉ là biểu hiện. Thì ở trong cái bài Trường Ca Avrin đó, nó có sự có mặt của một bông hoa nhỏ xíu màu tím, nó xuất hiện ở trong rừng không biết từ lúc nào. Và có một con nai nó khám phá ra cái bông hoa đó, và có hai đứa bé nó cũng khám phá ra bông hoa đó, là tại vì tụi đó có khả năng lắng nghe được cái tiếng hát của bông hoa. Bông hoa vẫn chưa ngưng lời hát ca. Cái câu mà bông hoa vẫn chưa ngưng lời hát ca, nó chứng tỏ rằng cái bông hoa trong Trường Ca Avrin là cái bông hoa của Quách Thoại. Tại bông hoa Quách Thoại biết hát, và bông hoa trong Trường Ca Avrin nó cũng biết hát. Thì trong Phật giáo Đại Thừa có quan niệm pháp thân là Dharma Body. Đức Thế Tôn có pháp thân của Ngài, và khi mà cái nhục thân của Ngài tàn hoại thì cái pháp thân của Ngài tiếp tục, và mình có thể tiếp xúc được với cái pháp thân của Bụt trong giờ phút hiện tại. Thì đây là công trình của Đại Thừa Phật giáo. Là trong Đại Thừa Phật giáo thì có nói rằng mỗi bông hoa, mỗi đọt lá, mỗi đám mây đều đang thuyết pháp. Và nếu khi mà anh có niệm, có định, có tuệ, anh nhìn bông hoa thì anh có thể thấy được rằng bông hoa đang thuyết pháp. Bông hoa đang thuyết pháp về vô thường, vô ngã, niết bàn, tứ đế, bát chánh đạo. Thành ra Đức Thế Tôn chưa bao giờ ngưng thuyết pháp hết. Và nếu mình có lỗ tai, có con mắt, có chánh niệm thì mình vẫn có thể tiếp tục thấy được Thế Tôn, và mình có thể tiếp tục nghe được Đức Thế Tôn đang thuyết pháp. Cho nên trong cái giờ phút này, người thi sĩ tự nhiên thấy được bông hoa, nhìn được bông hoa, và thấy được bông hoa đang mỉm cười và đang cất tiếng hát. Và tiếng hát này là tiếng hát của vô sinh bất diệt. Đó là lời ca em thiên tâm. Và vì vậy cho nên cái thái độ của nhà thi sĩ là thái độ cung kính. Đó chính là tinh thần hiện đại hóa đạo Phật, là tinh thần đưa đạo Phật vào cuộc đời của Thầy.
một chiến binh tâm linh không ngừng nghỉ phụng sự. Điều ngưỡng mộ nhất trong tiêu chí, mục đích của thầy Nhất Hạnh trong công trình xây dựng trường đại học Phật Pháp là không nhằm cung cấp chứng chỉ, bằng cấp cho người học muốn đánh bóng mình, làm sang mình, mà ngày nay nhiều người đang lạm dụng với các học hàm, học vị, thạc sĩ, tiến sĩ, giáo sư này kia. Mục đích của thầy Nhất Hạnh khi soạn thảo các chương trình đào tạo tăng, ni sinh, sinh viên chính là dạy cho họ đạo đức làm người thiện lành trước. Thì người tu ai cũng muốn học kinh học luận, và tin tưởng rằng trong việc học kinh học luận mình có thể tìm được những cái tư tưởng uyên áo ở trong đó, nó mở ra cho mình cái trí tuệ. Thì ở đây Tổ nó ngược lại, và đừng có hòng tìm cái giải thoát, cái giác ngộ, cái hạnh phúc ở trong văn tự. Thì cái lời tuyên bố này nó không phải là không có nguyên cớ, đó là cái tật của người đương thời. Họ không có chịu thực tập, họ không có khả năng an trú trong giây phút hiện tại để tiếp xúc với những cái mầu nhiệm của sự sống trong giây phút hiện tại. Họ không có khả năng sống thảnh thơi và giải thoát. Họ nghĩ rằng giải thoát chỉ có thể được trong khi mình đi tìm cầu những cái tư tưởng uyên ảo. Vì vậy cho nên nó có cái phong trào gọi là phong trào học Phật. Mà học Phật thì không thể nào giải thoát được. Mình trở thành nhà Phật học, có bằng cấp tiến sĩ Phật học thì được, nhưng mà không có giải thoát, không có an lạc, không có giác ngộ. Đó là tình trạng người ta học quá chừng đi, học kinh, học luận, học luật, đủ thứ hết. Có nhiều người trở thành giảng sư, giảng dạy rất là giỏi, nói rất là hay, nhưng mà tất cả những cái mà họ học trong kinh, trong luận không có giúp cho họ tháo gỡ được những cái phiền não, những cái khổ đau, không giúp cho họ dừng lại được và sống thảnh thơi như một vị Bồ Tát, một người vô sự. Và cái tình trạng đó nó nhan nhản ở trong xã hội thời đó. Mà nếu chúng ta nhìn lại cái hoàn cảnh chúng ta thì chúng ta thấy rằng trong thời đại chúng ta cái hiện tượng nó vẫn còn tiếp tục. Chúng ta có thể học đầu bằng tiến sĩ Phật học để trở thành học giả, và chúng ta làm cái nghề giáo sư, nghề học giả. Nhưng mà tất cả những cái tham giận, kiêu căng, si mê lầm lạc của chúng ta vẫn còn y nguyên khối. Và hơn nữa chúng ta nghĩ rằng có cái bằng cấp thì mình có một cái tư thế nói người ta nghe. Vì vậy cho nên học tăng cứ nghĩ rằng nếu không có bằng cấp thì không nói không ai nghe, và có bằng cấp thì mới được làm hiệu trưởng, viện trưởng. Và vì vậy cho nên đó là cuộc chạy đua để đạt tới một cái địa vị, một cái danh vọng. Và chính trong thời đại chúng ta thì cái tề lầu nó vẫn giống y hệt như là trong cái thời đại của Tổ Lâm Tế. Và Tổ khuyên chúng ta hãy tu, hãy quán chiếu. Với cái tâm của chúng ta có thể nhìn vào cái thực tại trong ta và xung quanh ta để thấy rằng tất cả đều do những nhân duyên giả hợp nó làm hiện khởi. Và nếu mà nhìn kỹ thì mình thấy cái tính vô sinh của tất cả các pháp trong đó có mình. Vô sinh tức là không có, từ không mà trở thành có, và không có thể từ có mà trở thành không. Vô sinh tức là bất diệt. Chứ vô sinh nó là đại diện cho 8 cái: không sinh, không diệt, không có, không không, không đến, không đi, không một, không nhiều. Lịch sử đôi khi vô tình hoặc cố ý lướt qua, bỏ sót công trạng một ai đó. Nhưng với những bậc chân tu, giàu đức phụng sự đạo Pháp và muôn loài chúng sanh, thì những công trình để lại giúp ích cho đời, chuyển hóa được khổ đau cho con người mới là mục đích tối thượng. Công cuộc hiện đại hóa đạo Phật, đưa đạo Phật đi vào cuộc sống, từ công trình xây dựng Viện Đại học Vạn Hạnh chỉ mới là những viên gạch đầu tiên của Thiền sư Thích Nhất Hạnh mà thôi. Công cuộc đó trải dài suốt 72 năm hành đạo của Ngài, với bao sóng gió lên non xuống biển, để gieo hạt yêu thương còn tiếp diễn. Mời các bạn đón xem phần tiếp theo với công trình Trường Thanh niên Phụng sự Xã hội mà Thầy đã thành lập. Và ở đó, những người con Phật đã trở thành những chiến binh tâm linh ra sao?